Tụi này đang đi vào trong động. Trâm đang đi xuống. Thôi mấy cô đi xuống trước dùng cái đi, ghê quá, đi ngược người rồi. Đi vào trong động nha. Đấy, thấy chưa? Động này ghê lắm. Đi đấy, rơi rồi. Ui, ôi hù chẳng thấy gì hết. Anh đi quay. Đây, cái cục đá gì được quá. Hóa là mong cô nhận. Sorry, cái này technical. Cái này là documentary hàng, nó bị cái gì là làm người ta sẽ file down ra hàng. Mấy cái này là gì vậy? Cái động nó rớt mấy cái nhựa. Bao nhiêu năm mà nó không được đủ. Wow. Tối quá không thấy nữa. Tụi này tiếp tục đi sâu xuống dưới đường hầm. Đấy, người trước mặt tối tối như này là Trâm, và kế bên đây là Trâm ăn phở mà chẳng thấy hết. Trâm Anh có nhe răng ra coi xem hàm răng có trắng không? Vẫn không trắng. Vậy có nghĩa là Trâm Anh không phải là median. Vậy là đi cạnh bên tôi không phải là median. Phải nó sâu cả chục. Hải nói gì đi, thâu nè. Luôn thôi, hãy nói cho Trâm Anh. Thâu mấy cái động nè. Dạ. Chưa. Có rồi. Có. Anh nghĩ vậy. That's the end of the cave here. If you see, it took million years to form this cave. You see all the formations? One cubic take 1 million years. Taking pictures. Got cô Trâm. And Trâm Anh đây. She looked very tired now because she was the model for our group today. And thanks to Trâm and Nandai, he's the team leader that led us go to the cave. This is the exit where we get out of the cave. And this how. Tell me, Danny. Tickets to go with the same group. Mấy người phát biểu cảm nghĩ gì không? Còn nắm tay dung dân nhẹ nữa. Mệt quá ở trong. Trâm lại nữa. Trâm lúc nào cũng mệt quá. You cheap price product again? Or what? Trâm mà nói gì? Trâm đang với anh đã phát biểu cảm nghĩ gì? Vui vẻ quá, sung sướng quá. Kêu phát biểu cảm nghĩ, cảm ơn anh Đại đi. Lấy gì để đáp? Không có giống như Hải đâu, không có lấy thân đâu. Tối quá không thấy gì hết. Đây là một cơ hội tốt. Nếu ai muốn làm gì thì đây là cơ hội tốt. Làm gì? Và một chiếc xe đã gục trên đường đi ra. Trâm Anh đã gục ngã vì đã đi ngang qua bóng đêm. Anh Đại làm gì không biết. Trâm Anh đuối sức. Anh này đang hầu phim ấy. Anh Đại làm gì? Trâm Anh và Trâm Anh đuối sức. Đây, kẻ thù phạm. Mặt từ từ sáng lên rồi. Đấy, chính hắn đã bị loại. Rồi, phát biểu cảm nghĩ gì sau khi một chuyến đi? Mệt quá rồi, hết hơi rồi, khát nước, mỏi chân. Thì đừng có
Let me do. Được rồi. Before you. Đây là Trâm. Mặt đừ. Đang uống nước, Trâm ngồi xuống cho phát biểu cảm nghĩ. Đây. Kẻ trước vòng pháp luật. Đây. Sao vậy? Từ nãy giờ thâu bây giờ tới phim mình có cảm nghĩ gì? Phim trong Cảm chuyến thấy đi sung này. sướng. Mỗi lần đi qua bóng đêm là Hải sướng lên. Tại sao thế? Ai làm gì hại ma bắt hại sướng à? Đâu vuốt tóc giống như lúc nãy coi. Trong đêm khuya người ta mới vuốt chứ. Chỉ trong đêm người ta mới vuốt thôi. Bình thường nắng sáng vuốt sao mà được. Sao mà được? Sao lại không được? Được. Ban đêm vuốt